tôi muốn các bạn nhìn ở một cách thức khác. You have to see the upper midline refer to the filtrum. Và chúng ta thường đối chiếu cái đường giữa răng hàm trên and the face, the upper răng face. trong và cái đường giữa của khuôn mặt. And I want Và you tôi muốn to look at the lower và cái midline đường giữa hàm dưới and see if và xem thử the mandible is centered in the nó face. có nằm ở giữa khuôn mặt hay không. And you will discover that many of your cases, số ca của các bạn when the khi midline don't match, khi cái đường giữa răng không có trùng nhau, is because the mandible is displayed one side, qua một cái like a xương hàm dưới rotation và cái bên of the mouth. đó là do cái xương hàm dưới. Why I tell you this? Tại sao tôi phải nói các chị cái điều này? Because sometimes we have too much inside the anteroposterior paradigm. Bởi vì chúng ta có cái mô thức, chúng ta có lối tư duy thêm chiều trước sau quá nhiều. Chúng ta lúc nào cũng nghĩ chiều trước sau là hô món đó vậy. Quá nhiều. And then let's imagine that this upper midline is okay. Và ở đây chúng ta khi Let's imagine là ok. And let's imagine that this midline is because the mandible is displayed. Dưới đây á, nó lệch qua cả xương hàm dưới nó lệch qua bên phải. Well, sometimes if you move the upper dentition to here, và nếu chúng ta di chuyển cái răng you đây can đi qua bên end phải á, up with the two midlines displaced to one side. và chúng ta là trùng răng cửa nhưng mà chúng ta làm cả hai cái đều bị lệch hết. So Chúng ta làm một cái đúng nó lệch theo cái trật để chúng ta trùng nhau mà chúng ta lệch hết hai bên cả bên ở dưới. what I love Và of cái the điều mà class chúng tôi rất là of the thích bioprogressive là trong correction of the bioprogressive class 2, là cái điều trị răng hai á, bioprogressive là gì? when you distalize, Khi chúng ta di xa, you extrude the molar. chúng ta trồi răng cối. Then when you extrude the Và khi chúng molar, ta trồi răng cối, you correct the position of the mandible. và chúng ta sẽ chỉnh được cái vị trí của xương hàm dưới. This is one very nice message. Đó là một cái thông điệp rất là hay. So Tức là như thế này các anh chị biết không? Cái hàm dưới nó bị lệch và để chỉnh cái hàm dưới bị lệch đôi khi chúng ta phải trồi các răng để cho hàm dưới nó tìm lại vị trí đúng. Thì thầy rất thích hạng 2 điều trị tay bioprogressive. Vì khi điều trị thì bioprogressive chúng ta sẽ có cái hiện tượng là trồi các răng cối, mình chỉnh tương quan răng cối, nhưng mà cũng có cái yếu tố trồi răng cối. Vì yếu tố trồi răng cối nó đưa nó trả cái xương dưới về vị trí đúng, tự nhiên chỉnh đường giữa đúng. Đó. okay, so this is the Đúng rồi, nó do chức năng nó sai cho nên khi trồi cái là nó sẽ tự trả lại. I am going to talk a lot about problems in Tôi sẽ nói rất là occlusion plane. nhiều Also here, và you have a problem in the chúng ta occlusion có plane. cái hai mặt phẳng nhai cái gì không? Thì thấy nhìn từ cái phim này chúng ta thấy mặt phẳng nhai bên trái và phải khác nhau. Còn mình cũng thấy rõ trên cái pano đúng không? Pano các chị thấy một bên trồi bên thấp hơn. So in this case, you can see at the occlusion plane, and I want to promote a lower of the occlusion plane. Khuyến khích cái răng cái đầu sau của This case is one side class 2, và phía này and là the other side is class 1. hạng 1 bên So trái, this hạng is 2 bên a phải. asymmetrical Đây case. là một ca mà có cưa xứng. Unilateral class 2. Là như vậy là cái hạng 2 có một bên thôi. Sometimes we call that Và đôi khi chúng ta gọi subdivision. đó là subdivision, tức là em ngộ gọi đó là subdivision. Maybe in this case we have to take care also because chúng ta some cần kind of phải posterior discrepancy. và chúng ta phải xem xét cái posterior discrepancy ở răng ở phía sau hàm trên. So here is she is brachy patient. Bệnh nhân này là bệnh nhân brachy. Bệnh nhân này bệnh nhân brachy. I tried the class 2 mechanics. Tôi dùng cái cơ học hạng 2. In this case, I tried first to put some for some months the cervical headgear. Ở đây tôi có dùng một cái cervical headgear. To try to move the mandible a little bit to the left side. Làm cho cái xương hàm dưới nó dịch chuyển lại về phía bên tay trái. And
combining these mechanics, và kết hợp với cái cơ học mà thung bằng hai, the cervical headgear first, với cái cervical and headgear trước đó. after these complement the cervical because it extrudes. Bởi vì chúng ta sẽ Extrude trồi the mold. trồi cái phía vào bên hàng hai này, trồi cái răng trên Once phía bằng hai. you are in class 1 Và khi chúng ta Kenya, đưa you về close bên the ngoài hàng một thì chúng spaces. ta sẽ đóng khoảng. Look, this was the initial, Đây là lúc bắt đầu and you finish. và chúng ta hoàn tất. The good part of this case, Và cái điểm hay của ca này, this is the occlusion. đây là cái từ mọc nhai. Okay, if you compare, Nếu các bạn so sánh, in this case we still have some kind of chúng ta thấy problems in the occlusion có cái lower vấn đề vein, với but cái less. hàm dưới, nhưng mà nó ít hơn cái độ lệch của mọc nhai. But the occlusion plane went down, Nhưng mà cái gì trong tiền mọc nhai nó đi xuống. and you have here 6 convexity and 4. So the convexity is better. Như vậy convexity Once again, you are going to see growing the mandibular arch. You are going to see growing the ramus. So you are going to see the FMA và đây là lowers. FMA nó giảm xuống, tức là giảm các FMA. So you finish with less convexity, Và with chúng ta a thấy ít beautiful convexity face, và khuôn mặt đẹp. and with a center mandible. Và cái xương hàm dưới nó nằm ngay giữa cái đường giữa mặt. Nãy thấy có cái can mà thẳng nhai đó thì chưa điều trị nào như vậy. Thì đó thầy đeo sân có hết kia với lại đeo bên này chị. Dạ, Đeo một bên cái thôi sao? cái khung nằm hai Một bên bên cho thôi, nên. một bên. Dạ để khuyến khích trồi cái bên này đây. Bởi vì cái hàm dưới bên này nó ngắn, cho nên cái này là cũng sẽ là cái nguyên lý mà sau này mình sẽ áp dụng vô trong việc. Bên này là short, bên này là dài, cho nên mình shift qua đây và phải làm cho này nó trồi xuống, mình phải làm cho cái tiếp dọc bên này nó thẳng này, cho nên mình đeo cái khung nằm hai bên này nó như thế này, nó thực chất là cái nó trả lại. I wanted to explain how it was used. Và tôi sẽ giải thích cho các chị cách dùng. The asymmetric headgear. Và với cái headgear mà headgear dùng có Because bởi vì you may have one last side class 2 and the other one class 1. và bởi vì chúng ta có thể có bị một bên là hai, một bên là Like một, this thì trong case. trường hợp đó headgear mình phải dùng như thế nào? How I use the headgear in this case Và tôi đã is dùng headgear trong cái này như thế nào? in the class 1 side. Ở trong cái bên hàng một á, The external arch cái cung trong á, cái cung trong very close to the face, là rất là gần cái khuôn mặt. and in class 2 Và side ở phía hàng hai the external arch cái is cung a ngoài little bit open, và nó phải mở ra, nó phải mở rộng ra, nó and phải sát this lại. class 2 side Và I cái hàng hai này incline, tôi nghiêng tôi so that nghiêng cái way cung ngoài. I extrude the Đó. side in the class 2 side. Đó là cái cách đó tôi sẽ làm trồi cái phía bên mà trồi răng mối ở phía bên hàng hai. Dạ. Có một số cái cách điều chỉnh bắp đối xứng các anh chị về thay đổi cái độ dài, thay đổi cái vị trí cái góc của cái cung ngoài này, mình banh ra đây khác này, cung ngoài nó dài nó ngắn khác, cung trong nó khác, có nhiều cách đó để mình can thiệp, mình coi thử cái mức độ trồi hai bên nó khác nhau không. Dạ, cung trong là sát mặt, còn bên kia thì cung ngoài nó ra phía ngoài hơn, nó ra phía ngoài má hơn. Oh, fine. Ok, được không thầy nhà? This is a study that Đây là một cái nghiên cứu published the được, group of Chicago. Là với nhóm của cái bác sĩ Change Chicago, in the vertical thay đổi cái dimension of class 2 ở bệnh nhân division hàng hai one chi một patient sau khi dùng after the use of với lại cervical cervical và or hoặc là high pull head. hàng hai chi một dùng cervical và dùng hai pull head thì sẽ thay đổi cái tướng dọc như thế nào? This is the only study that you are going to find my name because I sent a lot of patients with cervical. Dạ, bởi vì đây là cái nghiên cứu mà họ phải đưa tên tôi vô, bởi vì tôi gửi cho họ rất là nhiều cái ca dữ liệu mà cervical head, họ dùng cái dữ liệu của tôi cho nên họ phải đưa tên tôi vô tên tác giả. Cho nên các anh chị muốn làm tác giả, các anh chị hãy collect data đầy đủ, có một nhà nghiên cứu nào đó họ sẽ tìm. Conclusions.
Dạ. The cervical head Tức here là shows trong nghiên cứu more này control cái cervical head kia là cho thấy được sự kiểm over soát the về vertical cái cước dọc dimension and và produce tạo ra những sự thay đổi more nó favorable thuận lợi hơn changes. trong cái vị trí Look, xương hàm dưới. in mandibular position, Trong cái xương hàm dưới nó by thuận lợi hơn normalizing bằng cách nó là làm bình thường hóa Usual cái plane. mặt phẳng nhai, làm cho mặt phẳng nhai trở nên bình thường. compared So with với- the untreated growth model, Với lại cái mẫu nghiên cứu mà không điều cervical trị head here thì là works cervical head kia synergistically nó with mang growth cái tính hiệp lực to produce để tạo more ra hiệp lực optimal với lại changes cái sự tăng in trưởng mandibular để position. tạo ra những sự thay đổi tối ưu cho vị trí hàm dưới. So this is Đây là cái evidence. kết luận của cái bài nghiên cứu này. This is evidence, Đây and là cái bằng chứng. this is the cervical group. Đây là cái cervical group If you là see nhóm the và cervical cervical. group, there's more molar Và extrusion chúng ta có sự trồi của răng hàm and there's more growth Và on the có sự mandible tăng and trưởng. more anterior. sự tăng trưởng This của is xương hàm dưới đây. high pull head gear Đây là group. nhóm hơn The mandible went in the less extrusion, và hai less bên kia thì nó extrusion, ít trồi răng Here. cối hàm trên ít trồi and you will see và chúng ta cũng thấy the mandible don't go too much forward. và nó không ra phía trước nhiều, chủ yếu nó xuống dưới thôi, nó không ra phía So trước this nhiều. is the reason Đó là lý do we tại sao prefer to chúng tôi use đã the thích dùng cái cervical cervical head. head kia. Okay, but what about functional appliance? Và về cái cục chức năng thì sao? I have shown you several cases with cervical head. Tôi có một số ca mà dùng But cái we have cervical head kia. Many kinds Nhưng mà of tôi có rất là nhiều functional orthopedics. cái ca gọi là chỉnh xương. I tell you that depends on many factors, Và but mainly nó rất in là the phụ thuộc vào biotype. nhiều vấn đề, trong đó có thuộc loại là loại sinh học, là loại mặt anh chị. Ở đây For là dùng cái example, loại sinh học để nói cái kiểu mặt á. These two patients, both of Ở đây them hai bệnh nhân này are khác nhau, class 2, đều là hạng 2. but the biotype are Nhưng cái loại sinh học completely của hai different. bệnh nhân này nó khác nhau hoàn toàn. These patients, Bệnh nhân này the profile, if you make a tracing of this nếu patient, như mà mình làm the cái tracing của profile bệnh is nhân này á, minus one convexity, so it's dạ, okay. nó là concave là loại And they both âm. are Cái convexity là âm, tức là mặt lõm. They both are class 2. Và cả hai đều là hạng 2 hết, hạng 2 răng hết, nhưng mà một bên thì là mặt lõm, con convexity âm, một bên là convexity dương lớn. If you take a look at Để chúng ta nhìn vào cái X-ray cepro là cái x quang đau đầu and you trace, và chúng ta vẽ phim ra, vẽ this patient in the right side is cái bệnh nhân này minus là 1, minus trừ 1, convexity là trừ 1, and this case is và bệnh nhân này 13 là convexity. 11 So we của can convexity. have a lot of Và difference chúng ta sẽ có rất là sự khác nhau rất là nhiều cho according bệnh to nhân the này. biotype, Và and theo they dõi sinh học both và are cả class 2 nhưng mà molar. cả hai đều có tương quan răng cối hạng 2 hết. Even Ngay cả you can be very hyperdivergent and Yeah. have deep bite. giờ chúng ta có thể là bên này là hyperdiversion là tăng phân kỳ, tức là mặt dài các anh chị, mặt dài và có cắn sau. Sometimes these kind of Đôi khi- patients have more deep bite than a very brachy patient. Và So, đôi khi bệnh nhân này còn cắn sau, mặc là dù là hyperdiversion là mặt dài nhưng mà lại cắn sau, có khi nó cắn sau còn cắn sau hơn cả cái người mà mặt ngắn nữa. Các anh chị nắm được không? Cho nên hồi nãy các anh chị có hỏi thầy tại sao mặt ngắn mà làm đó, thầy nói mặt dài vẫn có thể bị cắn sau. so I told you yesterday when Mà ngày we hôm qua did tôi đã the nói cái chỉ practice số này, anh chị of là cái chỉ số the này là chỉ số photometrics, facial taper đó. to use the facial taper Facial taper là to cái độ thu identify the của biotype. để chúng ta xác định cái loại sinh học của bệnh nhân. This is Đây là 64 64 độ, and this is 76. 76 độ. So this Hai is cái, Dolico patient Dolico là số nhỏ and this is brachy. và brachy là Remember the số lớn. norm is 68. Và như vậy cái chuẩn là 68, trung bình là 68. So we should take into account. Và chúng ta phải tính đến cái này. There are many things nice Có rất studies. là nhiều For example, Georg and Schuyler, very old. của Georg and Schuyler là These, có nghiên cứu này. these two patients are Có class hai 2. bệnh nhân này là hạng 2.
The one in the upper part of Cái the slide, người bị nhâm ở it's trong cái class hình 2 đầu tiên á, division 2. đây là hạng 2 chia 2 And the class 2 và division ở đây là 2, hạng 2 chia 2 as the patient I showed you in the và right tôi thấy side ở bên phải previously, this kind of patient has a Và very close curve có một of sự, growth có of một the sự tăng mandible. trưởng của xương hàm dưới rất là tốt. And if you see Và nếu các bạn the thấy amount and direction cái of mức the độ và condyle hướng của growth cái sự tăng trưởng độ cầu is very big amount nó rất and lớn. to anterior the growth. và nó ra phía trước. When the condyle grows Và anteriorly, the tăng mandible trưởng goes like a circle. và lúc đó cái xương hàm dưới á, người ta thấy nó đi theo cái In đường the cong. lower part of the slide, you see a patient that it's class 2 but Đây là with bệnh nhân đây open là hạng bite. 2 nhưng mà là cánh hở. And the face is Và class khuôn 2 mặt á, skeletally. cũng là có thể hiện là xương hạng 2. And if you see how the condyle grows, the condyle grows so little và đôi cầu tăng trưởng ít thôi and posteriorly. và nó tăng trưởng ra sau. So when the condyle don't grow Thì and đôi grows cầu không tăng trưởng posteriorly, hoặc là tăng the trưởng phía sau. mandible goes backward, so you became more and more Chúng ta and xương hàm more dưới nó sẽ complex. trở nên nó bị lùi ra phía sau và mình ngày càng thấy hạng 2 nặng hơn, càng thấy lồi hơn. In this very old study, they don't take into account obviously the occlusal plane. But if you imagine this occlusal plane Và here trong cái một and ngày của mình compare with this occlusal plane here, và so sánh với there một ngày are này evident nó bằng chứng. differences. And you know this Và các bạn biết this was demonstrated first by và cái Moss, này á, after được by là Ricketts, đầu tiên là ông Moss nói, and sau đó there là are Ricketts nói, some new Job nói chứ sau đó Ricketts nói. studies Và có những cái nghiên cứu mới volumetric and Condin. So bằng this cái is convictive very too much evidence và that the mandible grows cái near xương hàm curve. dưới nó đi theo đường cong, nó theo một cái cung And these are the changes in the occlusal plane. của cái mặt phẳng nhai. Here Mặt nhai thay đổi you can see the occlusal plane. và So chúng ta thấy mặt phẳng nhai nó thay đổi như thế này. occlusal plane is Và related to the mặt phẳng nhai growth hàm of dưới the mandible. nó có liên quan đến cái sự mà tăng trưởng của xương hàm dưới. So this is the reason when we have our convexity patient, Đó là làm cho chúng we ta có want cái to lower the chúng ta occlusal muốn plane là làm in giảm cái mặt order phẳng nhai to gain support để and có được sự growth nâng đỡ of để the cho veins. cái răng mết nó tăng trưởng. So I have shown previously many dolicho Bệnh patients. nhân mà dolicho Now, what Bây giờ. about the very brachy patient? và bệnh nhân mà rất là brachy á, rất This là is mặt ngắn á, mặt rất ngắn thì sao? 8-year-old Đây là một cậu bé 8 male tuổi nam, Caucasian là người gốc da trắng, người da trắng and bad breather, don't have it. có cái thở là kém, tức là thở viền đó, và có cái thói quen của lưỡi Sucks the digital habit, và có cái tập bad móng tay hygiene, và vệ sinh răng miệng and kém lower lip habit. và có cái thói quen ở môi dưới. Look, when you see this kind of Khi lip mình thấy cái môi như thế này behind và the cái môi nó teeth, nằm ở sau cái các răng hàm trên but the thing is that if you are brachy, và bệnh nhân sometimes là the brachy convexity is not too bad. và bệnh nhân có brachy cho Yes, nên đôi khi there's cái độ some lồi mà không có complexity, thể. but you're going to see that the skeleton of Và this nếu boy chúng ta không thấy is được cái not vấn đề really- về xương ở đây á, not really complex. This the bad behavior kid. I was telling cái thói quen them, này. please stay and don't move. và tôi nói bệnh It nhân was so nằm yên, đừng difficult. có di chuyển. This bad behavior. Nhưng mà nó vẫn thể hiện cái thói quen mà xấu của môi dưới, nó bặm môi. But look at the severity of Đây là the cái class độ 2. nặng nề của cái ở trong miệng, của phép cắn trong miệng. So you may imagine with this kind Và of các bạn có thể tưởng malnutrition tượng với a cái very này. complex profile. Nó có một cái And profile this is rất not là- the case in some
brachyfacial là đó, đây space. không phải là cái trường hợp mà mình thấy trong một số cái ca brachy. These teeth, Cái lower răng này teeth, á, are, you know, hurting here. và chúng ta có ở Balance. đây nên cái sự Very căng brachy. thẳng ở đây, bệnh nhân rất là brachy. Phía trước This đó. bad behavior kid Thì, move. So tình trạng this is a normal premolar, but he đây moved. là một cái răng cổ nhỏ bình thường nhưng mà bệnh nhân phải This kid was very nervous. bệnh nhân rất là lo lắng. Here he opened a little bit, so this hits here. Chúng ta This- có bệnh nhân rất là quan tâm đến cái răng I ươm dưới didn't cái want đụng răng ươm trên như thế to này. irradiate more. Chúng ta cần phải là irradiate, là phải But loại bỏ cái đó. we did this analysis, and Và if chúng ta you làm cái see này với cái 2 mm convexity Dạ, in 2 a mm very convexity. severe class 2 và chúng malocclusion. ta có cái hạng 2 đó rất là nặng. Now, how bây is giờ the á, occlusal plane? The làm thế nào occlusal chúng ta sẽ plane cho seems cái, to be high Cái mặt here, phẳng âm dưới nó có thể nó cao, but you may think nhưng mà các bạn nghĩ if I lower the occlusal plane nếu to tôi giảm cái mặt phẳng này, I may lose the chúng ta sẽ low convexity và that chúng I ta sẽ have. là giảm cái convexity. Always think Vào about the luôn occlusal nghĩ đến plane nhai and the apogonian và line. apogonium. Here you see the 90 Và các degree bạn ở đây nó rule. có 90 độ. If I lower too much Nếu tôi this, hạ thấp xuống I nhiều, will end up concave. chúng ta sẽ chấm dứt bằng một cái con So- kèm, cái điểm là một cái khuôn mặt nó bị lõm. If I place a Nếu tôi cervical head here, nếu tôi làm một cái in cervical this kia case, và trong trường hợp này I will worsen the tôi sẽ defect. làm It's tệ bad. thêm cái răng cửa này Very different. I will, Đây, vì you nó know, rất là I sao. will produce a damage. và tôi không Because có thể tạo ra ramus, nhiều sự this ramus, bởi vì it's cái cạnh already lên này á, okay. nó ok. So we Vì vậy, should think in Chúng ta this. cần phải thấy This is the reason đây là cái lý do don't thật sự tôi I không don't tôi place không cervical head đặt here cái cervical head kia in bracket ở patient. bệnh nhân brachy. Đây là lý Maybe do I'll show you some tôi case có where thể I bài cho put, chị một số cái ca mà tôi but đặt I will show và tôi you sẽ cho các bạn how. thấy là như thế nào. But it's not common that Và I do nó that. không phải là phổ biến khi chúng ta dùng cervical head kia cho hạng hai cấp thấp, nhưng mà có một số ca hai cấp thấp thầy cũng có So, dùng mà thầy cho biết lý do I tại sao nó- haven't spoke to you Và about tôi muốn nói video. tôi muốn nói với anh chị một cái chút về This is nice. I want you have in your syllabus chúng ta có one syllabus page trong that cái is của mình called là có một cái tờ giấy, simplified video. I có một know cái tờ là video đơn giản hóa. this is a procedure, Đây là cái thủ thuật 7 steps, và có 7 very bước simple rất là procedure đơn giản to what? để To làm gì, make a plan. để làm ra một cái cổ. To make a plan. I wish to have the time Và because tôi ước gì tôi có đủ thời gian we have 5 days, so Và I chúng ta think có 5 ngày. we can do. và chúng ta nhưng mà chúng ta có 5 ngày cho nên thầy tôi nghĩ In không this có đủ case- thời gian để chúng ta làm cái đó. Remember that this Và nhớ rằng knee cái ca này á, hits here, cái răng dưới nó đụng cái một trong so it's worse. và rất là tệ. I should. Và tôi If I phải am going to treat this patient, tôi phải. I have to resolve the và vertical chúng ta sẽ problem. giải quyết cái vấn đề But how? nhưng bằng How? cách nào, bằng cách nào đây? So this is like somebody. Đây là tóm tắt The convexity is normal. và cái convexity là bình thường The class 2 is severe. và hạng 2 là rất là nặng. He is brachy. Bệnh nhân là brachy Some problems with the lips và có vấn đề với môi and the upper incisors và của protruded, răng cửa âm trên thì nhô nặng and the mandible và xương hàm seems dưới a little đưa hơi like trap. hơi bị kẹp, hơi bị kẹp But do các cái răng remember, cửa the răng cửa. convexity is normal. Và cái convexity In those là bình cases, thường. I like to use Ở trong trường functional này tôi orthopedic thường dùng là Why? cái cổ chức năng. because I have noticed that Tôi có this kiến thức rằng appliance cái cổ này don't change the nó không convexity làm đổi cái in convexity brachyfacial ở bệnh nhân, patient even brachy. when they have low convexity. Và nếu như mà bệnh nhân là có cái low convexity, có cái So convexity this thấp. is 1 year using the Bionair. Đây là 1 năm dùng cái biometer
là dòng khí cụ chức năng. panoramic and cephalometric. If you see, he is still Nếu 2 như các bạn thấy millimeter convexity. có cái convexity là 2 mm I think I have và tôi after nghĩ a comparison, but tôi nghĩ có các bạn so if sánh. you see here, Nếu các bạn thấy ở đây it's less brachy. chúng ta thấy bớt But ra when you open a biotype, cái cắn này như thế này, brachyfacial biotype, it's going to rebound. và chúng ta khi nếu chúng ta mở cái cắn, chúng ta cố gắng làm cho nó dài hơn ở ngược brachy thì nó sẽ tái phát lại. You try to open and you fail. It's Và going chúng ta to, cố gắng chúng ta mở ra và chúng ta because thất bại bởi the vì muscles are so strong. cơ nó quá mạnh. Anh chị But phải dùng careful cơ nào và cho nên cẩn thận. with the dolicho, because if Nhưng mà you đối do với the same in a dolicho, chúng it's ta not làm going cái to rebound. dolicho y chang như vậy, chúng ta mở cái cắn ra bệnh nhân dolicho là nó nằm yên, là nó không có tái phát lại. This is the result of Đó là one kết year, quả của một with the một bionator. năm đeo cái bionator. So what I Và see ta thấy in được cái gì this appliance ở trong cái cụ is này that you increase the vertical và nó để and tăng cái you, kích thước dọc you really don't và advance chúng ta the không mandible, muốn là advance the mandible. because the vertical Bởi vì change cái sự thay đổi của theo chiều đứng in some way inhibits the advancement. chế sự đưa ra trước của xương hàm dưới. So the profile is Và the cái same. profile là giống y như nhau. If you compare, Và để chúng ta so sánh, yes, it's grow, the cái này là sự patient tăng trưởng. is bigger, etc. But Nhưng mà the profile is almost the same. nhưng mà cái profile là The lips change because the malocclusion bởi change. vì là nó có sự thay đổi. And của if cái- you compare both, cái thói okay, quen đó, chúng ta thấy I cả hai. didn't want to drop the occlusal plane. Tôi The không muốn occlusal là plane làm is rơi dropping phần nhai xuống because of the growth. bởi vì cái sự tăng trưởng. Look, Ta nhìn this đây. is the only exception. Đây là một When cái you ngoại lệ see duy nhất khi À. chúng ta thấy condylar axis và going back cục a hàm little dưới bit. Look, nó- this is the nó only giảm. case I Đây là show cái ca duy nhất with tôi thấy cái the này mandibular arch và is mình becoming shorter. và nó trở nên nó giảm I số nó nhỏ don't lại. care. Why I don't care? Tại sao tôi không Because care? it's brachy. Bởi vì nhân này là brachy And the brachy is going to và cái reverse brachy this. sẽ chuyển nó lại thành nó sẽ Why, chuyển đổi thành why this happened with the điều này functional nó appliance? sẽ xảy ra với khí cụ chức năng. When you take the mandible Và khi các bạn lấy cái xương forward ra with trước, a functional trong appliance, cái you're not pushing the mandible anterior because your functional demand will change by lowering the occlusal plane. You're pushing the mandible forward because you put an appliance. You force the mandible forward. và chúng ta It's cương not bước the cái xương natural dưới ra trước. position. Nó không phải là quá trình tự nhiên Then the condyle và goes cái back. cầu á, nó sẽ bị ngửa ra sau, It's tăng cường different. ra sau, đó The là khác nhau. way. Và cái cách thức phản ứng á, là nó khác nhau. And if Và you see nếu như chúng ta thấy 2 mm convexity initially và chúng ta and có 2 hai cái mm convexity after và the sau bioneer. trước và sau thì convexity đều là hai hết. But Nhưng- you increase the nhưng mà total chúng ta facial tăng cái height total to facial height 60 and it từ was lấy 55. được tới 60 từ số mấy đây? Từ cái số 60. The 55 Dạ, 55 becomes bởi 60. vì á, là 55 bây giờ chỉ có còn bộ mặt từ 55 lên thành If 60. you make a superimposition Nếu of chúng ta this trồng kim á, stage, thì you các will này see á, the chúng ta sẽ thấy mandible displacing và backwards, xương làm dưới nó tăng trưởng thế này, but Nhưng- downward. nhưng mà nó đi xuống dưới But we displace the mandible forward và chúng with ta the lấy bioneer. phần vulnerable The problem is that the vertical increase is too much. cái vấn đề là cái sự tăng cái tích trọng nó quá nhiều. Now we will see what happened Và later. bây giờ chúng ta cần phải xem những cái gì xảy ra với bệnh nhân này. This is superimposition. Là trong This cái is the change in the maxillary dentition.
sự thay đổi trong cái mandibular rotation. And look, point A và đây là điểm is A, coming forward a little bit. nó hơi xước một tí, That's okay. cho nên điều này là ok. After that, this Sau đó. kid was too bad with the hygiene. Vậy đứa bé này là vệ sinh I kém quá practically closed the và tôi spaces, về căn bản đã khép cái khoảng rồi closed the spaces, và khép cái khoảng and finished. và hoàn tất. That's all I do. Đó là tất cả những gì tôi đã làm. So at this moment, Ở thời điểm này we have class 1, we chúng have ta có hàng 1 very nice occlusion có and the cái cắt rất là profile, đẹp và có profile, practically the same. và cái về căn bản thì nó cũng y như những cái khác. No too much change Nó because không có he sự thay didn't đổi need rất it. là nhiều He didn't need a change. và bệnh nhân không có This thay is đổi, final không cần đổi gì nữa. Tracing, Đây là cái and tracing once cuối cùng. again, Và như 2 tôi đã nói millimeter convex. là convexity là 2 mm convexity. You don't have too much risk Chúng ta không to có gì correct a full class 2 và của cái advancing đẩy ra trước the mandible with a bionator, với cái bionator. Tức là bionator là một dạng khí cuộn chức năng của chúng ta. because really you are not going to advance anything. Bởi vì ta chẳng You có are, đưa ra cái gì you are cả. going to correct the class 2. This is true. Là chúng ta chỉ chỉnh được cái tương quan hạng 2, đó là And this is the thing Đó the là- patient needs. là bệnh nhân, đó là điều bệnh nhân cần. So for me, it's a good protocol Đây là một cái quy trình rất to là tốt. treat class 2 malocclusions with functional appliances là với một khí cuộn with với low convexity. cái Brachy lô- with low convexity class 2, I like functional appliance. Dạ, khi hàng 2 convexity giảm mà góc thấp, tôi thích dùng khí cuộn chức năng. Như vậy là class 2 low angle, convexity low, not big. Class 2 low angle, convexity low. You prefer functional appliance. Yes. Dạ, các chị ra được cái định hướng tại chưa? Ngạn 2 góc thấp mà độ cắm phủ không nhiều, độ cắm chìa không nhiều, độ convexity không nhiều thì But mình I want to say nhưng mà tôi something. cũng phải nói Class 2, là về hàng low 2. angle and high convexity, Dạ, I prefer the functional appliance Yeah, là- and the convexity is going to change. This is Yeah. the rare thing. dạ, cho nên hạn và với class 2 high convexity and Low angle, góc thấp convexity nhiều, hạng 2. In this case you use the class 2 low High convexity. high convexity, low angle. Yes. Như vậy là hàng 2 góc thấp là hàng 2 mặt ngắn nhưng mà convexity lớn. Let's say Thì let's chúng ta dùng gì? do something. Chúng ta hãy I hãy finish hãy this case and I put one high convexity class 2 low angle. Yeah. You see what happened. To compare, in Rồi this sau case, căn này tôi sẽ đặt một cái ca hàng 2 convexity lớn nhưng mà low angle để các bạn so sánh. Còn cái này là convexity nhỏ, tức là hàng 2 xương ít các anh chị, hàng 2 đó là hàng 2 răng đó. Hàng 2 convexity thì coi như là xương không có nhiều, là hàng 2 răng. Đây. Bây giờ Việt Nam chỉ có ca đó 10 tuổi mà. Giới hạn tuổi cho ca dạng gì chị? Dạng 2 góc thấp và Hàng 2 cao. Rồi, for the patient class 2 low convexity, low angle, and at what age we can do the same protocol? Yeah, and full permanent dentition. no, we can do, I think that to 11 or 12 in a boy. Dạ, tức là mình có thể dùng cái protocol như thầy khi đối với con trai là 10, 12 tuổi. Maybe, Tới 11, maybe, 12 tuổi. maybe 13. Và có thể tới 13 tuổi. But in a Nhưng- girl, in nhưng a mà con gái girl, I didn't do that more than 11. Dạ, tôi không làm cái kiểu này, tức là cái Because they- ở bệnh nhân quá 11 The tuổi. girls grow Bởi faster. vì cái sự tăng trưởng của con gái rất là nhanh.
So this is Nhưng mà panoramic. nếu nhỏ hơn thì ok. Dạ đúng rồi, nhưng mà and you do it as a very young age, maybe 6 and 5 and 6. No, in this case. Yeah, in this No, case. in this case I did it maybe 8. Hey, Maybe 8. hoặc là- Now it's 11. Dạ, bây giờ thì bệnh nhân 11 tuổi. And in general, when we have the class 2 low and go low convexity, what is the age we can fix with this protocol? Okay. You mentioned the upper limit, and now what is the I like the lower limit? Look, I have done this protocol since 5-6 years old. Rồi dùng cái protocol này từ 5-6 tuổi. Như vậy các chị nắm được cái protocol chưa? Từ 5-6 tuổi tới 11 tuổi, 11-12 tuổi con trai, và dưới 11 tuổi đó có con gái. Và đặc điểm gì? Hạng 2, góc thấp mà convexity độ lồi của mặt thấp, thì thầy dùng cái protocol. I like to do it with mixed dentition. Và tôi rất thích làm ở trong bộ răng hỗn hợp. I like it a Dạ, lot. tôi thích là điều trị trong bộ răng hỗn hợp. Dạ, thôi để cho thầy tiếp đi chị. Tử vi như thế này. Hồi nãy thầy rào đón rồi. Thầy kêu thầy sẽ trình bày ca, và qua cái ca đó tự các anh chị sẽ thấy được cái protocol. Giờ các anh chị thầy chưa nói hết tất cả rồi, các anh chị chặn ngang các chị hỏi protocol nữa nữa. Sau khi mà thầy kêu giờ tôi nói hết rồi đó mà các anh chị lúng túng thì mới nói lại nè. Hạng 2 có thấp cái gì đó là protocol gì, hạng 2 có cao đi đó là protocol gì, thầy ông chưa nói hết. Ông kêu là ông sẽ trình bày ca, ông không đưa protocol ngay từ đầu, ông trình bày ca rồi cứ qua cái ca đó là các anh chị sẽ nắm được cái quy trình của protocol. Không, mình đừng hỏi protocol cho đến giây dối. Còn tờ giấy rồi. Đúng rồi. Dạ. Nhưng mà tự nhiên lúc đó các anh chị không cần hỏi nữa. Vì sao? Cái những ca nó cứ lặp đi lặp lại thì sẽ rút ra điểm. Ok, let's move on. Yeah. Okay. Now this is the superimposition between the final of the bionator and this is corrective treatment. Dạ, cái này là so sửa. The mandible went forward a Dạ, lot. sau khi nè, đây là so sánh từ cái màu xanh là sau khi bionator, sau khi giai đoạn một ví dụ chức năng, và màu đỏ là sau khi kết thúc điều trị luôn. Các chị không? Tức là T1 đến T2 chứ không phải là T0 đến T1 nha. Thì chúng ta thấy cái xương hàm dưới nó gì? Cái mặt phẳng hàm dưới gì? Trục mặt nó đóng lại. Khi xương hàm dưới nó ra phía trước. Okay, now comparison. Và bây giờ á, các chị so sánh. Vì lớp này á, ông thầy cũng chưa nói về trồng phim cho nên các anh chị nào cũng thấy mơ hồ khi xem mấy cái trồng phim này không? Vì có ai cảm thấy không thì phải Professor, during your lecture, you show about the superimposition, but I don't know. I know some of them, most of them I know, but I don't know some of them. Someone may be unfamiliar with the superimposition. So when you show this, you don't understand. Giờ ai á thực tình mà chưa hiểu về cái ý nghĩa của cái trồng phim như thế này thì phải đưa lên, chứ còn không á, không làm cái này các chị không biết gì hết thì chồng phải tìm một cái giải pháp để cho chương trình đại học. Dạ. Phim nó nằm trong chương trình đại học rồi, anh cứ coi là biết đi, đừng có ai nữa. Dạ, so everybody là no nghe chưa? Và với giả thiết là biết thì là nếu mà giữ cái đó trong lòng mà vậy là lỗ rất nhiều nghe. Ok, dạ. It's okay? Dạ, it's okay. Alright. Dạ. Well, I was scared. Dạ, biết rồi, ok. Rồi, bởi vì á, là đôi khi là đưa lên cái chồng phim mà thầy giảng mà các chị nhìn vô các chị không biết là cái chồng phim nó nói cái gì thì là coi như tất cả mọi cái sự giảng nó chỉ nằm lớp phớt trên bề mặt thôi, các chị sẽ không có hiểu được. Các chị phải hiểu được cái thế chồng phim này là đánh giá cái gì, ý nghĩa nó là sao. Ok, rồi. Okay, this is 2 years after. Đây là 2 năm sau. Continue with bad hygiene. Dạ, cái này á, là vệ sinh răng miệng kém. Don't change. Yeah. This is I'm sorry. This is more big boy now. Đây là bây giờ trở thành một chàng trai, một bé trai. This is another case. 7 Đây là years một old. This is đứa
đứa bé khác. Again, mixed dentition. Đây là mixed dentition, bộ răng hỗn hợp. This guy is like always like angry. I don't know. Và đứa bé này trong nó có vẻ nó giận dữ, cái angry. Đây. Yes, yeah, angry face. Có khuôn mặt rất là giận dữ. So it's class 2. Đây là hạng 2 cắn sau. Class 2. Hạng 2 luôn, bên trái phải là hạng 2 cắn sau. And let's see, this is occlusal. Đây là cái mặt nhai. Panoramic and look. Và cái phim đo đầu bên chị sẽ Curvus P, very Đường cong P. accentuated. This is a brachy patient. Brachy patient là mặt ngắn. This is frontal, it's Nhìn từ okay. cái phim mà mặt thẳng nó ok. Now, again, Lại lần nữa. two convexity. Đây là convexity là 2. Look that sometimes you see this contact here, Và các chị thấy cái công tắc này điểm tiếp xúc ở đây. and depending on what are you going to do with your therapy, Thì dù các chị làm I don't want the mandible to go forward in this case because I will lose the convexity. Bởi vì nếu như xương dưới nó ra trước nữa là tôi mất cái convexity nó thành âm và thành mặt lõm luôn. So Cho nên ca này là once again, I have a low convexity, chúng ta có low class convexity, 2, hạng 2, low angle. low What I angle do, convexity thấp. Tôi làm gì? I put a bionator. Tôi đặt cái bionator. So here is with the bionator. Đây là cái của bionator. And the way I Và cái do cách the tôi job, làm cái công việc này là I can trim in the first molar tôi area mài bớt ở cái răng because cuối. I want to give support, and I can trim more in the upper part than in the lower. Và tôi mài ở phía But I đây nhiều trim hơn là mài phía dưới. in brachy patients, I Ở trim brachy. both sides, Và tôi sẽ mài but cả hai more cái. in the upper Nhưng mà than in the mài lower. ở phía mặt trên á, mặt trên của cái miếng nhựa đó nhiều hơn là mặt dưới. You reach a moment Và when you have the class 1 cho đến khi mà chúng ta by extrusion of the upper và and some extrusion of the lower. và do cái trôi cái răng có trên nhiều At và this trôi nó moment, dưới một chút. you can remove the acrylic here. Why? Because you have support. Lấy lúc này chúng ta có thể mài bỏ luôn cái phần nhựa, cái block nhựa ở mặt nhai, ở cái vùng răng cối nhỏ, cái răng cối sữa, bởi vì chúng ta đã có năng lượng cắn cho răng cối lớn rồi. So you reduce Và and chúng then ta goes like this. và chúng ta đạt được như thế này. Here is a little black, Và maybe some acrylic Và still còn here. chút nhựa ở And đây. then if you see the face, Và the nếu face is khuôn mặt almost á, the same. khuôn mặt nó vẫn y như cũ And the convexity is the và same. cái convexity là vẫn như cũ. It's curious. Dạ. There's something interesting. Đó là điều rất là thú vị. So, if you do the Khi superimposition, nếu chúng ta trồng phim, you are going to see the dropping of the occlusal plane. chúng ta And thấy in một this ngày case, nó in this sạt case, xuống ở phía sau the facial axis went và anterior. chúng ta thấy cái trục mặt nó ra phía trước, But point A nhưng mà điểm A came nó forward cũng đi also. cùng ra phía trước. So, this is, we did some orthodontics Đây là cái chúng perfection, ta có điều trị chỉnh nha để hoàn chỉnh cái the khớp cắn contacts and the occlusion. từng cái tiếp xúc ở And trong these cái khớp are cắn. very stable cases. Dạ, cho nên nó trở thành một ca rất là ổn định. This guy is going to have a very big mental because he's Và a cái brachy. này là có cái Brachy. sẽ rất là khỏe bởi vì bệnh nhân So this is- brachy mạnh No retainers. và bệnh nhân này không có di truyền. Look. Now, Và bây giờ 17 years. 17 tuổi. So, I like a lot to combine Và tôi rất thích kết this hợp orthopedic. I showed before cái the orthopedic này, patients. tức là cái điều trị chỉnh xương. Tôi đã cho anh chị thấy cái những bệnh nhân gốc mở, tức là bệnh nhân mọc dài.
Dolichofacial, I combine the cervical head here Và khi đó bệnh nhân mà dolicho là cervical head gear. and progressive biomechanics. Rồi sau đó tôi dùng cái khí cụ cố định là bioprogressive that produces an excellent change. thì nó đã tạo ra những sự thay đổi rất là đẹp. Now, in Và bây giờ brachyfacial ở bệnh nhân patients, brachy I combine tôi sẽ kết hợp functional orthopedics và chỉnh xương bằng khí cụ chức năng with bioprogressive. với bioprogressive. Sau đó thì khí cụ cố định bằng bioprogressive. Sometimes Và đôi khi you can do a different approach. chúng ta có thể làm một phương pháp This khác. is a class 2, Đây 9 là year old, also brachy. tuổi brachy bé But 9 tuổi for hàng hai. me, Nhưng mà đối với tôi it seems be protrusive. và đối với tôi là bệnh nhân này là nhô So nhiều this is different to the other two I showed. và khác với K2K mà tôi đã cho anh chị xem In đây. class 2, a little Hai. protrusive lips. Và có mô nhô. I prefer to use 2x4 and elastics. Và tôi thích dùng khí cụ 2x4 và cái cho đề cùng. Brachy hàng 2 nhô môi 2x4 thun. Okay, now here's the face, Đây là cái khuôn mặt của bệnh and nhân. here's the class 2 malocclusion. Đây là cái hàng 2 khớp cắn hàng 2. Deep bite, Cắn sau. brachyfacial. Brachy cắn sau hàng 2. Hàng 2 là nó hàng 2 răng này. Okay, let's see. Chúng ta hãy xem. Okay, 54 is brachy, Và 54 là 41, brachy, 41 là 29 it's a little bit more than the norm. là nó cao hơn. 28 it's a nice 28 mandibular là arch, xương hàm dưới hình dáng đẹp, But hình dáng look. được. protrusive Nhưng mà denture, nó nhô răng and 6 convex. là convexity là 6. So in this case, Và trong ca này class 2, deep bite, hàng 2 convexity, bite protrusive, và convexity là cắn and và nhô răng hai hàm. nice Trục mặt facial á, axis. là cho chúng ta thấy một cái trục mặt đẹp. In this case, is I Và ca này chúng tôi intrude sẽ làm incisors. cái luống răng cửa I correct the class và 2 chỉnh cái with hàng 2 bằng elastics. tu hàng 2. I can combine Mà in tôi some đã kết hợp cases một số ca with the cervical và head sẽ here, có hết kia. but Nhưng mà I am to show you this tôi case sẽ cho because các this. bạn xem cái ca này. When you remember the case I used for too much time, what happened Và to cái the nhớ cái nose? ca mà tôi dùng sức có hết kia lâu ngày quá không? This girl developed Cái also sau này á, bé đó nó phát triển á, because it's also a matter of the race. She is Jewish family and they develop a very big nose. và nó giống như là một cái người mà Do Thái á, gia đình Do Thái một cái mũi rất là lớn. And then I did some kind of orthodontics to finish. Và tôi dùng cái giai đoạn 2 là giai đoạn chỉnh nha để So hoàn tất. this is the face with the 2x4 Đây class 2 là elastic. cái giai đoạn mà đầu tiên là dùng cung 2x4 I love to do this treatment also. và tôi rất thích dùng cây điều trị này. Why? Tại sao? Because you intrude incisors and Wow. then you unlock. Chúng ta luống răng cửa bên dưới và chúng ta mở khóa khớp cắn. Once you unlock, Khi chúng ta mở khóa khớp cắn, you put this little modification chúng ta of cho the một cái utility arch. tiện ích biến thể cùng tiện ích biến đổi. You have here a little tip back. Chúng ta vẽ cái tip back cho cái đoạn mà And cái then cái you cổ have là vừa cortical anchorage. và chúng ta làm cái neo chặn xương vỏ ở hàm dưới. Then Hoặc- you put the elastic. và chúng ta cho đeo thun And you correct và chúng ta by chỉnh this method. và theo cái phương pháp này. The good part Cái is phần that hay của you cái ca này là của cái đáp ứng này là retrude the upper teeth. là chúng ta đã lùi sau các răng trước hoặc là răng trước, lùi sau các răng This trước, is giảm cường progress. độ. Progress. Đây là cái hình chụp giữa điều trị. And this is when I remove the Và appliance khi tôi tháo khí cụ to wait for the permanent teeth. và để chờ cái răng bệnh viện Now you nó, have a comparison. chúng ta có cái sự mà so sánh.
No, this is not the beginning. This is 9-year-old. Dạ thì 9 This tuổi, is 11-year-old. 11 tuổi So it's almost very similar. và rất là tương tự. Không đổi, cái đó là giai đoạn mà no, không no, mà this, I'm sorry. This is initial. This is initial. And the occlusal plane went down. dạ cái này thầy nói là lúc ban đầu và đây là This is good. Sometimes you have to wait for because the convexity sometimes don't change at the same và moment. đôi khi là cái convexity nó không thay đổi đồng thời, nó không thay đổi đáp ứng liền. So now Và bây giờ in the phase I am waiting. trong cái giai đoạn mà tôi chờ đợi Waiting for và chờ đợi the permanent cho teeth. cái bộ răng vĩnh viễn nó mọc ra. Permanent teeth. I don't Yeah. put anything. Tôi không đặt cái gì hết. And this is Và đây là final. kết quả sau I cùng. did some kind of perfectioning Và after tôi the- làm một cây hoàn hảo khớp cắn So I put this 3x3. và tôi đặt cái cụi duy trì 3x3 và từ răng 3 qua răng 3 dán bằng lưỡi á. This is final. Và kết quả cuối cùng And she finished with Và a bệnh little nhân hoàn tất protrusive denture. với cây đồi nhô nó được cải thiện tốt hơn. And look, the bad part, I'm sorry, the bad part is this. Và nhớ là cái gù của mũi nó như thế này. This is 20-year-old now. Và bây giờ cô bé này là 20 tuổi Teeth are very, very engaged. và các cái răng nó khớp với nhau rất là đẹp. This is the best retainer. Và đây là cái retainer tốt nhất. And this is after the little Đây là shave of the và of the nose. đây là cái hình dáng của mũi như thế này. She's beautiful. I like Bệnh nhân a là lot, xinh, a lot đẹp. these trees. Tôi rất thích cái You can see điều like trị của các này. all the evolution of. Chúng ta xem sự tiến triển của cây điều trị. So these are alternatives that I Đây bring là to một you, cây cách điều trị but khác, with a kind of protocol. nhưng mà phải If có những cái Dorico, protocol. I can do these things. Và với mặt Brachy, dài I can Dorico là do vậy, all và với things. cây brachy thì chúng ta là làm cách khác. Okay, now I want to see Và bây giờ one tôi of muốn my cho các worst chị xem patients. một trong những cái bệnh nhân mà tệ hại nhất của tôi. This is the one that goes to the clinic with a hamburger Vậy and đến đây bằng câu này nó đi đến put phòng the khám với lại hamburger in hamburger. your furniture. Và nó đem cái hamburger nó làm mà bôi bẩn cái hamburger trên cái đồ bàn ghế ở trong phòng đợi á. This is a bad Đây behavior, là right? thằng bé nó rất là He went to cư the xử rất office là tệ, with nó his là mom. nó đi với bà mẹ nó. Ok. Dạ. This is better than the yesterday because. Dạ, nó tốt hơn ngày hôm qua vì khi tôi tới thì nó lại bật lên. Okay. Dạ. This case, Cái you ca see the này mandible, okay? hàm dưới đùi Very quickly we can và rất say là nhanh. that the mandible is too retruded. Là nhanh chóng chúng ta nhận ra là So xương dưới nó đùi. I remember Tôi nhớ the mom bà mẹ. because the mom doesn't say a word. Và bệnh nhân không có nghĩ đó là điều đẹp. and Bà không diễn cái bà không nhận after ra. I examined Sau khi tôi khám the thằng bé, patient, I told the mom, tôi nói với bà mẹ, Itzik is the name of this boy, Là- and I told him, tôi nói là Issy là tên của nó. Itzik has a problem with the Issy growth có cái vấn đề về of sự the tăng mandible. trưởng của We sự have hàm to dưới. stimulate the Chúng ta phải kích mandible thích cái sự forward. hàm trưởng, cái sự hàm Then trưởng the ra mom phía told trước me, và bà mẹ nói. yes, I already know that. Và bà mẹ mới nói là vâng, tôi cũng But nhận ra điều I đó. want you to do something different than all the others orthodontists. Nhưng mà tôi muốn anh điều trị nó hơi khác, có sự điều trị khác, có sự a khác. bag Và and put bà the lấy bag in my dental unit. bà đem When lên I cái túi opened và the bà bag, đặt lên cái ghế nha khoa. It was Và mở cái túi like ra. the Graver Ragnossi orthopedic book. Và giống như là tất cả những cái In, trong cuốn sách của in nhà. the back Trong there túi was á, a cervical có headpiece. sẽ bị cô hết kia. There was a Bibler. There was a Franken. có There was
all the tất cả appliances những you thiết can bị mà imagine. các bạn có thể tưởng tượng được. So when I saw this, Thì tôi thấy cái này. I am in problem. Tôi gặp vấn đề. How I am going to treat this guy? Làm thế nào tôi điều trị ca này? The mother told me she don't use anything. Mà không dùng cái gì hết, nó không chịu dùng cái gì hết. Nó đã đi rất nhiều bác sĩ chỉnh nha đưa cho nó đủ thứ rồi mà thằng này nó rất là nghịch, nó rất là phá cho nên nó không dùng được cái gì hết. Look at the denture. Và chúng ta nhìn vào cái hàm răng. Oh, I'm sorry. This one comes here. This are better because this teeth is here. Và cái này thì look at the cho nên phải trái phải chỉ phải nhìn look ngược lại at với the nhau. posterior torquing. Và bệnh nhân á, chúng ta thấy độ tột của răng cái sau trên sao anh chị? Negative tột, chân nó ở ngoài và thân vô trong tột âm, tức là hẹp hàm mà theo kiểu tột âm. Open bite. Cắn thở. And Và I think I can put a fix on diet because this guy don't use anything. Bởi vì cái cậu này là With không this dùng talk, cái gì hết. I told you yesterday. Giờ hôm qua tôi đã nói với I like quadrilics. tôi thích dùng quadrilic. Okay, so Với cái độ tột này như hôm qua tôi nói chị là độ tột này là tôi dùng quadrilic tôi rất thích. Tức là độ tột âm, răng cối độ tột âm, hẹp hàm và răng cối tột âm. this is occlusally, Và đây là nhìn từ phía mặt nhai. panoramic, and Panoramic, this is some lateral lại là with phim the face. đầu chụp từ phía bên. If you see here, Các bạn có thể thấy ở đây không? okay, you will see that the convexity is not Các too chị much. thấy Six, convexity six. là 6.3 thì cũng không có nặng lắm. But this guy, Nhưng cái đứa này nó có this guy are some kind of little dolico. là nó hơi đôi The lên main chút. problem is Cái this. vấn đề chính là chỗ này. If Mandibular. you take a look in the Nếu các chị mandibular nhìn vào arch, cái mandibular it's arch low. là con số nó nhỏ quá, số nhỏ Remember what I told you. và số thấp. Các If bạn nhớ you là gì? see Nếu a các chị low thấy cái mandibular arch, mandibular mà số nhỏ, you should chúng ta nên uncompress chúng ta phải giải nén cái lồi cộng in order to the mandible grow in a more close circle. và lúc đó chúng ta phải go làm cho forward. cái xương hàm dưới What? tăng trưởng hơn, giải nén cho cái What is the best appliance for this patient cái củ tốt nhất cho cái bệnh nhân này là gì? according to all I have shown you? Dạ, mà tốt nhất cho bé này xét tới những cái điều mà tôi vừa trình bày cho các bạn là yếu tố nó phá đồ nữa thì cái cụ tốt nhất cho nó là gì? Quạt helix. Hay gì? Cái cụ tốt nhất là Quạt helix. What helix and headgear. Yeah, headgear. Excellent, excellent. That's the you know the procedure I want to do. đó là gì? But remember, this guy is not going to use a headgear. Dạ, nhưng mà nhớ rằng thằng bé này nó đã có lịch sử không dùng cái kia rồi, không chịu dùng cái kia. Nowadays, Ngày hôm nay maybe I will do what helix and I put a upper crown. dạ, ngày hôm nay á có thể tôi dùng cái quát helix và tôi làm một cái crown cái mão. Dạ. I maybe show you some. I don't like too much to show cases that I didn't manage. Dạ. But I haven't, experience Yeah. with crowns. Dạ, thầy ông kêu ông không có muốn là trình bày những cái ca mà ông không thực sự là ông quản trị, ông trị ca đó. But Khi mà tôi chưa có kinh nghiệm thì tôi không muốn trình bày cái cách mà tôi học hỏi hay là nghe ở đâu đồng tình mà không chưa làm I cái like show to ra. show my own case. Tôi luôn luôn là muốn All trình bày of cái these ca are của tôi. my case. Tất cả những cái ca này là ca của tôi. But I maybe show you Nhưng mà tôi some sẽ cho các bạn một số cái ca cases của thầy Sato with crowns, với cái mão. Vì thầy ông nói cái loại mà với mão đồng đồng không có nhiều. so you can have another alternative. Chúng ta sẽ có để hiểu được một cái cách khác để điều trị. But what I want to do here, Nhưng mà as I told you before, I want to move this occlusal plane downward tôi muốn di chuyển cái mặt phẳng nhai này xuống ở phía sau to unload để the condyle, giải để mở khóa
condyle axis để mở qua cái verticalized khớp để cho and nó the tăng từ xuống dưới và mandible cái forward. lầu cầu nó tăng trưởng và nó tăng trưởng ra phía trước. The open bite close. Và lúc đó nó I sẽ have đóng shown cắn lại you vô. many cases Tôi like đã cho that. các chị nhiều ca là khi đó tự động nó đóng lại để đóng khớp cắn. I cannot use with him the Vâng. cervical for because he Nhưng mà don't tôi không open. thể dùng cái cervical kia cho bệnh nhân này. Okay, so now you Bây giờ- have a good idea of the case. Bây giờ các chị đã có So kinh nghiệm rất là tốt cái ca này rồi. this was my Đây treatment. là cái điều trị của Maxillary tôi. Nới expansion, rộng hàm trên mandibular và cho hàm advancement. dưới nó tăng trưởng ra trước. With what I am going to Với cái tell gì you, á, thì tôi sẽ nói các anh chị sau ạ. avoid Và extraction tránh cái việc mà and đổ ra take care of Và the phải- breathing area. và phải lo cái vấn đề về thở với cái When you vấn đề have- cái chuyên gia về tai mũi họng. When you have a class 2 Và khi tôi gặp cái ca and hai you advance in the study model, và chúng ta đưa cái sinh học dưới ra sometimes you phía trước, see crossbite. đôi khi các bạn sẽ thấy là bị cắn chéo. Khi This- các chị lấy cái màu hàm đó chị đẩy ra phía trước, ráp ra phía trước, các chị thấy cắn chéo. This tells you that you have to expand. Và cho nên á, các chị khi chị gặp hàm hai bình thường là như thế này không cắn chéo, thì chị đưa cái hàm dưới, đưa màu hàm dưới ra phía trước là chị nhìn thấy cắn chéo. Thì cái ca đó chị phải nới rộng hàm trên. I placed Yeah. the quad helix in the mouth of Tôi this đặt cái patient. quad helix vào trong miệng của thằng bé này. And the day after, when he came to my office, Và ngày hôm sau nó đến với phòng was khám. like this. I want to kill the guy. Dạ, tôi muốn giết nó thôi đó cả nhà. But the good news is that he couldn't take it out. Và nhưng mà tin tốt lành là nó không thể nào nó tháo này ra, nó có thể phá là cho nó. I put with this 3-prong plier, I put in place. Và với kèm ba máu tôi đẩy nó lên lại I expand about 3 or 4 months. và tôi nới rộng khoảng And 3 tháng. after that, I put a herbs. Từ đó tôi đặt cái phù hợp, I put a herbs tôi đặt cái for phù one hợp, complete year. đặt cái hợp 1 năm tròn. When you put the herbs, Khi bạn đặt cái phù hợp, condyle is going to go outside the fossa, cái lồi cầu nó đi ra khỏi cái hộp khớp and this is going to remodel somehow. và nó có một hiện tượng This remodeling is- của lồi cầu. This tại cột is trống. theory. Đó là lý thuyết. Lý thuyết về cái cụ chức năng cố định hợp là cái cụ chức năng trồi ràng cái cụ chức năng cố định. And I know Và this tôi is biết. going to remodel. I have shown you in Và the nó first có day cái sự tái cấu trúc và tôi đã lý thuyết nói vậy và tôi thấy nó cũng có những tái cấu Remember trúc. that I told you, I am not saying you that always that you advance the mandible, you are going to be successful. Dạ, và các chị có nhớ là không phải tôi có nhớ là tôi nói anh chị rồi, không phải lúc nào chúng ta đưa hàm dưới ra trước là chúng ta cũng có sự điều trị thành công. Đưa hàm dưới ra trước là sao anh chị? Cái cuộc chức năng là đưa hàm dưới ra trước, cái lồi cầu nó được giảm tải nó ra khỏi hộp khớp và người ta nói nó cứ giữ nó ở trạng thái lâu ngày vậy, nó sẽ tái cấu trúc lại, nó đắp thêm xương ở đây, trong lồi cầu cũng có, trong hộp khớp cũng có, cái nó đẩy cái hàm dưới ra trước. Nhưng mà nó không phải lúc nào thành That công. success depends on many factors. Bởi vì sự thành công của cái việc đưa hàm dưới ra trước bằng cái cuộc chức năng nó tùy thuộc vào rất nhiều yếu tố. For me, the Đối với tôi, most important cái are quan trọng là occlusal plane change, sự thay đổi của mặt dài, biotype, loại sinh học hoặc loại mặt and presence or habit. và sự hiện diện của các thói quen. This Như is vậy the là ba three cái. factors. Và cái yếu tố quan trọng nhất mà nó có thể ảnh hưởng đến sự thành công của cái cuộc chức năng là thứ nhất là gì? Là mặt phẳng nhai gì? Mặt phẳng nhai, loại sinh học của khuôn mặt và thói quen. Yeah. So after 1 year, Sau 1 năm, I don't know what happened. sau 1 năm thầy không biết sao mà nó không ăn. After 1 year, Sau 1 năm, the situation was almost like this, dạ, và cái nó như thế này and the condyle is again in the fossa, và nó trong cái and I did a X-ray, and tôi chụp X-quang I did this. I'm sorry, I did this cephalometric trace. và tôi vẽ cái phim cephalometric. What happened Điều gì đã xảy when ra you advance the mandible? khi chúng ta đưa hàm dưới The ra tissue cái mô constrain the mandible back. và cái
thì chúng ta đưa xương hàm dưới ra trước, nhưng mà cái mô mềm á nó muốn hạ cái xương dưới lại. But you have here a fixed system. Nhưng mà chúng ta có đây là cái phần chức năng dạng cố định. So maybe here is going to happen some remodeling. Có thể có một hiện tượng mà tái cấu trúc ở đầu cầu nào đó. But the main changes are Nhưng mà cái going sự to thay đổi occur lớn nhất mà tôi in thấy the dentition. là ở răng. But if you compare with the initial self, Thì you will see ban đầu two things that I don't like. và chúng ta thấy có hai điều mà chúng ta không thích What thấy. happened with Thứ nhất the là mandibular arch? Mandibular arch anh chị. Mandibular arch, it's the same or a little bit reduced. Và nó giữ nguyên hay là nó giảm một chút thì nó But thì what 0.4 thì happened công with ty không coi như không đi coi cho nó giữ nguyên. What happened? Cái What điều gì happened á? with the occlusal plane? Còn mặt phẳng nhai thì sao các anh chị? The occlusal plane went a little bit up. Cái mặt phẳng nhai á, đầu sau của nó là lên chút. Maybe it's even the same inclination but went up. Why it went up? No. Because the upper Bởi vì molar nó có thể là included. cùng độ nghiêng nhưng mà nó lại cả mặt phẳng nhai chạy lên đây vì sao? Vì cái cuộc hợp á, nó lúc là có một đây. This distance Và cái khoảng cách này became less. và chúng ta thấy cái khoảng cách từ răng cối đến cái khẩu cái á, là trước á nó chừng này và sau nó ngắn hơn là do cái This is not favorable for the adaptation of the man. điều này không có hay, không có tốt cho cái sự thích nghi. This is Và đó là another mistake đó là một I trong những cái made. sai lầm mà tôi đã phạm phải I learned a và lot tôi học of this rất nhiều case từ cái ca này. because when Bởi vì khi tôi superimpose the khi cộng case, ca look chúng ta nhìn the cái này occlusal plane. cái This mặt I phẳng have này shown you many cases. tôi sẽ cho các chị xem rất là nhiều ca Different alternatives of treatment. Và But you có have nhiều các never bệnh viện khác seen nhau. this before. và các bạn không bao giờ chưa thấy cái này Occlusal plane didn't change any, và cái mặt phẳng nhai nó không có thay đổi gì cả even a little worse. và thậm chí nó còn tệ hơn But một tí upper molar distalized, the và cái lower cổ đây nó denture như nó xa mesialized. và răng Look cửa nó có incisors. dưới nó chạy ra phía trước. Look the lower incisors. Các bạn nhìn cái răng cửa ở dưới Surprisingly, you did a very great advance here, và and the convexity changed only one. và chúng ta có cái hàm dưới nó chạy ra trước rất là nhiều và cái convexity là nó giảm 1.5 độ. Now I ask, 1.5 mm. can you correct a severe class 2 with 1.5 mandibular advancement? Thì tôi tự hỏi mình có thể chỉnh được một cái hàm 2 nặng mà chỉ có đưa hàm dưới ra trước được 1,5 ly không? But the Nhưng mà mom, mẹ after one year, this sau is năm. 1 year, the mom came happy Và because sau the một năm kid, và mẹ cảm thấy là hài lòng aesthetics were bởi vì was cái really thẩm mỹ better. của cái cậu bé này sau một năm là có The cái mom came with a bottle of wine and toast with me. Oh, you did a great job, doctor. Congratulations. và bà khen tôi quá trời luôn. Ôi mà bác sĩ điều trị hay quá, con trai của tôi nó bây giờ đẹp trai hơn. Look, I was happy Tôi cũng because là this is very tôi cũng là happy. old, very old. I was happy with the change. Tôi cũng happy với sự thay But đổi. when I saw the Khi superimposition, chúng tôi coi cái sự trồng phim, that I feel tôi that cảm thấy wasn't là going to be right. nó không phải là cái hướng And đi look đúng. what happened Nó trông là tốt 5 years after. 5 năm sau. 5 năm sau. So you can trust what I Ta say. có thể If you don't change the occlusal các bạn plane, cứ khả năng tôi nói là không đổi mặt phẳng nhai, you may have các bạn có relapse tái phát or you may affect the condyle và chúng ta ảnh hưởng đến lời cầu or even you may affect all the growth of the face. và chúng ta thay đổi ảnh hưởng đến sự tăng trưởng của toàn bộ khuôn mặt luôn nếu chúng ta không có được mà thay đổi mặt I nhai. have learned a lot Tôi from học my rất là nhiều mistakes. từ cái lỗi lầm của tôi.
And this guy và cậu bé này ended up in a surgery. và cậu này cuối cùng phải phẫu thuật. So I have shown Và you tôi cho bạn xem two very bad cases có where I hai learned a ca lot. về One mà tôi học was rất là class nhiều. 3, remember that little girl Còn một ca mà một hàng ba mà cái gì cũng bé nhỏ mà that I couldn't treat? mà tôi không thể điều trị. That was one of the Đó là mistakes. một trong những cái sai lầm. And now I show you Và a tôi class cho 2 các bạn đây case. là một cái ca hai. I conclude Tôi kết luận looking at this failure that nhìn vào cái thất bại này. occlusal plane is a very important structure. Cho nên cái mặt phẳng nhai là một yếu tố rất quan trọng mà mình phải dựa vào đó để mình biết được là mình điều trị có được không. So this is a very, for me, it's a Đó. very sad history. Đó là đối với tôi đây là một câu chuyện buồn. Now, in, Và bây giờ- in surgery cases, Và cái phẫu we thuật này are changing the occlusal. chúng ta đã trong cái ca này chúng ta đã đổi được ca. Even surgical cả cái, cases ca can phẫu thuật relapse, cũng tái and phát. they relapse a lot. Và nó tái phát nhiều lắm, những ca phẫu thuật tái phát nhiều lắm. So now our Và bây surgeons giờ á, bác sĩ are phẫu thuật aware họ of đã biết this. rồi. Bây giờ các sĩ phẫu thuật họ đã biết về cái việc đổi cái mặt phẳng nhai rồi. Bởi vì tôi có đọc một cái luận văn là bác sĩ phẫu thuật á, họ xoay cả cái phức hợp hàm trên hàm dưới. Tức là họ di động hàm trên di động dưới trong cái ca hai hàm, họ kẹp đó và họ phải đổi cái mặt phẳng nhai. Như vậy là các bác sĩ phẫu thuật á, ít ra là trong cái luận văn của một anh bạn tôi là họ đã đưa ra vấn đề đó. Họ định vị lại cái hàm dưới với sự chú ý mặt phẳng nhai. Cái luận văn tiến sĩ của Lê Tấn Hùng là đối với mặt phẳng nhai. In your protocol, is the class 2 low angle. Convexity. Convexity là gì? Là thấp hay cao? Convexity low. No, I show. Low là rồi, cái ca này không phải là low, cái này lớn mà. And now she want to know, she want to generalize about the functional appliance. Why the functional appliance failure in this case? Because you say that class 2. Cái này là ca này là low hay low hai nhà sư nó khác nhau. You can treat. If you can treat this case again, what will you do? I would do the quad healing. What can it? And I put the cervical head here. Cervical head. But if the patient don't want to use the cervical head here, I put crown. Dạ. Cho nên ca này á, ngay từ đầu là đúng y chỉ định của quạt phẫu cho bề ngang, sau đó là cervical head để đổ mặt phẳng nhai để rồi. Nhưng mà bé này nó không có xài đó được rồi. Cho nên ông thầy ông thử dùng cái khí cụ chức năng, mà thằng bé này là thằng không chịu không hợp tác, cho nên ông bút cái khí cụ chức năng cố định cho nó nằm y ở trong đó và cái kết quả là như vậy. Anything that change. Cho nên thầy kêu là nếu bây giờ thầy điều trị lại thầy đặt rau, nhưng mà ông thầy mình ông rất là chân thành. Ông muốn nói là cái rau tôi không có nhiều kinh nghiệm, tôi chỉ nghe ông khác nói thôi, mà tôi rất ít khi nào tôi thích đem cái ca của người khác ra tôi trình bày. Nhưng mà lần này là thầy kêu thầy sẽ trình bày với ca của thầy Sato. Vậy đó, ok. So everything you have to take into account the biotype. Các bạn phải chú ý đến loại sinh học là loại mặt anh chị. You have to take into account the habits. Về thói quen. And you have to take into account what are you going to do with the occlusal plane. Thầy lặp lại ba cái In this case. Trong ca này các chị phải chú ý đến loại sinh học, thói quen và những gì các bạn cần phải làm với sự thay đổi của mặt phẳng nhai. Giống như hồi nãy thầy nói là để thành công cũng ba yếu tố đó. In this case, Trong ca này failed tôi đã thất bại because I moved the occlusal plane The wrong wrong way. Ca này thầy đã thất bại bởi vì thầy đã di chuyển mặt phẳng nhai theo hướng sai. Đáng lẽ là nó phải phẳng hơn.
Mà thằng hợp là nó sẽ dậy cái gì? Thằng hợp nó luôn đang trốn ở đây mà nó là ủy viên thường trực nữa là gì? Nó càng làm cái chuyện đó vào nó tồn tại trong miệng 24 trên 24. Cho nên nó lực mạnh nữa, cho nên đã di chuyển vào phần nhai sai, cho nên thầy là thất bại. Yes, maybe With meal. maybe in this case, yes, if we have cooperation and we can use elastics, yes, with meaw, Yeah. you can change the occlusal plane. It would be a very nice idea. But this is very old case, so I didn't You knew didn't know, about meaw and Là trên ca này mình có thể đổ phản nhai bằng cái meal, nhưng mà ca này lâu lắm rồi, thời đó thầy chưa hiểu về meal, thầy chưa tiếp cận với meal. Dạ, thầy chưa tiếp cận với meal thì thầy cũng gặp cái meal như lịch sử câu chuyện của thầy là thầy học cái kép, sau đó là gặp thầy Sato, rồi mới gặp thầy Slaviset trong cái con đường mà để thành thầy nó ra cái lý của thầy, những người ảnh hưởng đến người thầy rồi. Dạ, cái gì đó nhớ không? Nhớ không? Cái năm nào cũng gặp. Năm nào cũng gặp đúng rồi. But before the compliance cooperation is a problem with voice. So meal need compliance of the wearing. yes, that's it. And maybe we can send to Korea to put a lot of time and non-compliant. No, I think that the solution was the surgery. Yeah. But if the patient was good compliance, Yeah. I would do maybe something different. Yeah. Even bioprogressive, pure bioprogressive, can lower the occlusal plane a Dạ, lot. thầy nói nếu đứa bé này mà đứa chịu hợp tác thì sẽ có nhiều cách khác nhau để điều trị ca này, để hạ cái mặt phẳng nhai nó xuống. Ngay cả với bioprogressive thuần túy, chỉ bioprogressive thôi. Yes, remember I showed you this Và case. nhớ cái ca này không? I show you this case. Tôi đã and cho các I bạn think xem this cái ca case này with rồi. pure bioprogressive. Đây là cái ca này tôi chỉ giải quyết bằng bioprogressive thuần túy. The mandible went Và forward. cái xương hàm dưới nó ra phía trước. Do you remember this case? Why the mandible? This case was treated by bioprogressive pure. Và cái ca này là điều trị thuần túy bằng bioprogressive. Why this patient changed a lot? Và tại sao cái ca này nó thay đổi rất là nhiều? Because when Bởi vì let's see if I have here the superimposition. và tôi sẽ đem cái chồng phim lên cho các anh chị xem. Here, I think it's here. Dạ, tôi nghĩ là ở đây. Okay, no, this is the one I do to see the. Dạ, đây là cái cách trồng phim mà XIVM tại SI. Even this, Với ngay in cả the cái other này. patient, Và những this cái này. didn't change. Remember? Dạ, cho nên ngay cả ở cái trồng phim này với các bệnh nhân kiến không có thay đổi. So, Yeah. I don't find, but I think it's here. Dạ, chúng ta nghĩ là ở đây. In this case, Và trong ca if này- you see what was the structure that changed more, Cái cấu trúc nào thay đổi nhiều nhất ở đây các anh it chị? was the occlusal plane Đó là phần and nhai it was the mandible. và xương hàm dưới ra trước. So for me, Đối với it's tôi, no doubt that if I want to push the mandible forward, I have to bring the occlusal plane down. đối với tôi giờ một nguyên lý chung nhất, hệ muốn xương hàm dưới ra trước thì cứ mang mặt phẳng nhai đầu cái sau xuống. In growing and non-growing patient. In growing and in non-growing patients. Ở bệnh nhân tăng trưởng cũng như bệnh nhân không tăng trưởng, muốn đưa hàm dưới ra trước cứ tóm lấy mặt phẳng nhai phía sau, kéo nó xuống dưới. Còn kéo xuống bằng cách nào đó thì quý vị kéo cái mechanic nào mà để kéo ra trước thì ông thầy đã nói rải rác trong tất cả loại ca. So this is why I have this kind of sequence of explanation, because I want you to finish with some kind of protocol. Dạ, bởi vì tôi muốn nói cái điều đó, bởi vì các anh chị là sau khi trình bày một loạt, cuối cùng là muốn ra một cái protocol, một cái quy trình để điều trị. Thì cái quy trình chung nhất là hễ muốn xương hàm dưới ra phía trước, dù là bệnh nhân đang tăng trưởng hay là không tăng trưởng, là người lớn rồi, các anh chị cứ hạ thấp cái mặt phẳng nhai làm phẳng nó xuống dưới.
Còn cái cách nào thì nó tùy theo loại braki, loại dolico rồi vân vân. Dạ. Okay. Well, what we do, we continue. Chúng ta tiếp tục chào, bây giờ là 12 giờ mình học tiếp hay là mình nghỉ? I can. Tiếp nửa giờ hay là nghỉ thì sẽ xong được hết. Cái việc Dạ. Half an hour. Dạ. Okay. Half an hour. Perfect. Dạ. So I continue with this topic Và that chúng ta sẽ bắt đầu với cái ca này. I prepared some slides very recently Và tôi soạn một số gần đây, mới đây tôi soạn một số slide to explain để giải thích the importance of và cái tầm quan trọng. how we correct the curve of speed. Dạ, là làm thế nào để chúng ta điều chỉnh là This curva is- de speed. This- Curva de speed. Dạ, This is đường speed con speed. curve. Dạ, đường con speed. This Dạ. is Spanish, I'm Dạ, sorry. Spanish curva de speed. Yes. De speed or de speed? The speed. De speed. Dạ, không nói đường con speed. Dạ. I'm sorry, I have a mixture of languages. Thầy sorry là thầy trộn lẫn các ngôn ngữ với nhau trong bài giảng của mình. Now I have to learn Vietnamese. Yeah. It's very difficult. I can get a word. Thầy có thể đoán được tiếng Việt đây. Dạ, you can or cannot guess. I cannot. tôi không I nói cannot tiếng Việt. understand you. No, when you speak in Vietnamese, I don't Dạ, understand thì thầy anything. nói trong tiếng Việt thầy không hiểu được. But you understand Portuguese? Yes, Portuguese, yes, and I can speak Portuguese. Yes, I falo pouquinho português. Dạ. Thầy nghe thầy nói tiếng Bồ Đào Nha được. Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha bên gần nhau không thể nói được. Because it's very similar to Spanish. Dạ, bởi vì nó tương tự với tiếng Tây Ban Nha. But your language is very difficult for me. It's interesting, but if Dạ, nó rất là thú vị. Cái tiếng các bạn là hoàn toàn khác. maybe in the future I Dạ, trong I tương lai. take a Dạ. course. Đi học với. Dạ. Okay, this look many class 2 Là có rất nhiều Curve ca speed. ca hạng 2 Many nó có đi class cùng với lại one. đường speed. Class 1 have Nhiều ca hạng 1 accentuated curve và speed. có cái đường con speed là sâu. And even many class 3. Và So ngay this cả is a một số problem một số nhiều very- ca hạng 3 cũng bị đường con speed. very common to among all malocclusions. Cho nên đường con speed sau là một cái dấu chứng triệu chứng rất là phổ biến ở tất cả mọi dạng xanh khớp cắn. Remember that the class 3 low angle, Và chú ý là những ca hạng 3 mà góc thấp đường the con speed. high angle has the curve speed inverted. Dạ, thì hạng 3 mà góc cao thì thường đường con speed But ngược. what's the problem with Cái this? vấn đề với cái đường con speed sau là gì? The most common technique Một cái kỹ thuật is mà to thường gặp nhất put a wire là chúng ta đặt một cái dây vào. and then the most common tendency is to put something, build-ups, turbos. I don't know how you call it here in Vietnam, but you put something to be able to place all the brackets. Dạ. Thì khi mà đường con speed nó sau như thế này á, thì cái cách mà để mà gắn mắc cài thường gặp á, người ta sẽ nâng khớp cắn ở phía trước, nâng khớp cắn ở phía sau. Tôi không biết là ở Việt Nam á, khi các anh chị muốn gắn mắc cài ở đường con speed sau mà nó bồn ở phía trên á, thì các anh chị là thường làm cái gì để anh chị muốn gắn hết mắc cài mà bỏ vô ngay từ đầu là nâng khớp cắn. So build up. I am going to make a little change here, so you. Tôi thay đổi To một chút explain you để something. giải thích cho anh chị. I like sometimes when I have an idea and I can, right away. This is the good thing of technology. Đây là một cái hay của công nghệ đây để tôi sẽ What happened Điều if gì I xảy ra? put brackets Nếu như tôi gắn mắc cài đây and put a wire? và đặt một cái dây như thế này, flaring, Yes. dạ, nó sẽ loe các răng cửa. The canines and the incisors are going to Các răng cửa và flare. răng nanh nó sẽ loe ra phía trước khi mà bệnh nhân có đường cong phía sau mà anh chị gắn mắc cài và bỏ dây thẳng vào. When that occurs, Và khi điều đó xảy ra, you are in problem. các bạn sẽ gặp rắc rối. And reverse
that problem. It's Và not để đảo ngược Actually, lại cái vấn đề đó, để trả lại vấn đề đó là giải quyết vấn đề đó ngược lại không dễ dàng. this is what I am treating this case right now. Và tôi điều trị I cái này think bây it's giờ. going to be a very beautiful case Đây là một to cái show ca rất là hay in the future. để tôi có thể This sâu trong tương lai. is a result of a orthodontic treatment. Can you imagine? Các chị có tưởng tượng đây là kết quả của một cái ca đã điều trị chỉnh nha rồi đó. For bicuspid extractions and Nhổ 4 răng cổ nhỏ. like 10 years of braces. Và bệnh nhân này trị nha And 10 năm. this is the result. Đây là kết quả của một cái It's ca. incredible. So Thì không thể nào tin được là ca đã điều trị chỉnh nha rồi như thế này. this is class 1 malocclusion Đây with là deep sai bite. cắn hạng 1 And look at the curve of speed. Các chị nhìn cái đường cong speed như thế này. So it's very common to see a Rất là very phổ biến chúng ta accentuated curve of speed. gặp đường cong speed sau là I chuyện rất là remember thường gặp. a lot this case that came to my office Dạ, tôi with nhớ. this mechanics. Tôi nhớ là ca này khi đến với tôi là học nó đang như này, tiếp tục She như thế này. came and told me, I am tired of not seeing results. Dạ, thì bệnh nhân nói với chúng tôi là dường như ca này không có kết quả. So Dường when như you là nó see không nhận tới đâu what hết. they are doing, Và bây giờ you see a straight wire, đó là đường dây thẳng, upper and lower. hàm trên và hàm dưới. I don't know how to call this in Vietnam. Sliding jig. Jig, That's sliding right. Sliding jig. jig. Yes, sliding jig. And she's using the elastics. Và And then dùng cái she phần hai. told me, Và nói với tôi, Doctor, I promise, Tôi, I have hứa. used the elastics. dạ thưa tôi Day có thể rằng and night. tôi dùng This cái hip cung là cả don't ngày lẫn đêm, move. nhưng mà không có di chuyển gì hết. And then when I saw her, how these teeth can move, Và it's impossible. làm sao mà có thể di chuyển được? They are locked, Nó bị khóa, completely locked. nó bị khóa, cái răng cửa bên đây nó bị khóa vậy thì làm sao nó lùi ra sau được? So Nó bị khóa rồi, nó bị chặn bởi cái răng cửa bên dưới rồi sao nó lui được? So Mà là ngày càng nó sâu hơn nữa chứ chị, kéo đó là răng cửa đây trầu sâu hơn nữa thì càng khóa nữa. this is the reason Đó là lý do. I always say when you have incisal contact, Thì các chị có cái tiếp xúc be răng cửa careful in the retraction. và rất là cẩn Because thận khi kéo lui. sometimes you are trying to Và close the các spaces bạn muốn đóng cái khoảng này with this contact, và với cái sự tiếp xúc của răng như thế này and this creates interference nó sẽ here. tạo ra cái cản trở ở đây. Then the mandible is going to display back in the fossa, Và lúc đó and là then cái xương hàm the dưới đó disc lui về the sau nó disc dọc is vô trong going cái vòng khớp. to dislodge, Dạ. and the disc is going to click. Dạ, và lúc đó nó sẽ bị khóa thêm và nó sẽ gây ra tiếng kêu click, tiếng kêu So cực. this is the reason Đó là lý do. we in bioprogressive Trong bioprogressive we get the teeth apart chúng ta cần phải mở cái răng cửa ra to make the changes để thay đổi without interference. mà không có cái cản trở. And then when we Và reach khi chúng ta the anteroposterior correction, sau khi chúng ta làm xong cái sự chỉnh theo chiều trước sau, then we settle the dạ, occlusion, chúng ta sẽ set rồi chúng ta And sẽ làm create những cán lại the incisal guidance. và tạo ra cái hướng dẫn răng cửa. So this is the girl, the same Đây girl. là cái cô bé đó. If you see carefully, Các bạn nhìn kỹ, you will see the wire các bạn có thấy cái dây không? going like this down, Nó đi như thế này. and the lower wire going like this up. Dạ, cái dây hàm dưới là như thế này, giống như được đường cong speed sau. Dây hàm trên đó là gì? Đường cong speed như thế này. Look at the lack of torque, Chúng ta thiếu tột, mất tột. because this elastic pulls. Bởi vì cái thun hàng hai thun hàng hai nó càng làm trồi cái răng cửa hàm trên xuống thì nó làm cho cái càng cắn sâu và càng cong cái đường cong hàm trên. Correct this malocclusion in this situation is impossible. Chỉnh cái cán ở này là không thể được. So Chỉnh cái
phép cắn cho bệnh nhân trong tình trạng này là This không is thể được. why I always say you have to develop a plan. Cho nên tôi luôn luôn khuyến cáo như vậy, đưa ra một cái kế hoạch. I have to intrude the incisors. Phải lún răng cửa hàm dưới I xuống, have to torque and intrude the operum. tọt và lún răng cửa hàm đây. And then I sau can đó- correct the Đây thì- anteroposterior problem. Sau đó mới trị theo chiều trước sau. Như vậy là việc đầu tiên phải trị theo chiều đứng, con chưa? Lún răng cửa xuống, lún răng cửa này lên và cho nó có độ tọt đúng rồi, sau đó mới This được kéo trước sau. this let's say this straight wire mechanics Đây là cái kỹ thuật mà dây is thẳng. very frequent to happen. Thường dùng cái này, thường dùng cái này là This cái is cái true. xích trượt á, This extrudes, nó trồi, loose torque, là trồi blow up the overjet. và You nó làm lose the overjet. chúng ta mất cái overset, If nó you thổi mất lose the và overset. overjet, how you can correct the class Không có 2? overset thì làm sao mà trị được hàng 2? It's impossible to Không go thể nào backward. mà trị hàng 2 nếu không có overset. Các chị nắm được cái yếu tố này không? And by the Hàng 2 là way, mình kéo đây mình có overset với cái I hai. remember this girl to told me, Và cái này nói với tôi, my lip wasn't like this. và mâu của tôi còn And trước nó show không như thế me nào. a photograph. Và cổ đưa cho tôi một cái hình ảnh. And I told her, I believe you, I tôi believe. tin. I believe that you use the elastic because Và I can tôi see, tin là I can coi see, là cái này có I làm can mà see dùng là thuốc mèo. the consequence of using the elastic. Đây là cái hậu quả của việc dùng cái So we have to do many things chúng ta có thể làm to rất là nhiều điều reach a occlusion và để đạt and được a cái correction of the speed curve và chúng ta làm thẳng đường cong speed and to reach a nice để result. We have chúng ta to do đạt được many kết things. quả. Chúng ta có thể làm được So nhiều điều. I think that Tôi we nghĩ have rằng to figure out Chúng ta phải hình dung how to correct the curve of và cái cách in mà our trị cái case. đường cong speed trong cái ca này của chúng ta. Because this is causing too much problem. Bởi vì nó gây ra In cho the ta rất là face, nhiều cái vấn in đề the trong khuôn mặt, TMJ. cho cái dương hàm cho khuôn mặt. So what I propose is Và it's cái not tôi what đề I nghị. propose, Ricketts Và proposed. không phải là tôi đề nghị ra mà cái này là In Ricketts đề this xuất ra. case, for example, Và cho cái ca như thế này đây, I show you this case. This was the Cho cái Dolicho Gomez Mine đây case. là Dolicho Gummy Spine. Look at the Là curve nụ cười of lồi speed. nước và mặt dài tương cong speed đây. Imagine me putting here a class 2 elastic to correct this class 2. It's impossible. Và đối với tôi trong là cái ca này mà đem xuống hàng 2 để chỉnh cái hàng 2 là không thể nào được. So we have to make a plan. Chúng ta phải lập ra một kế hoạch. If you don't want to do a video, okay, Nếu các bạn không don't muốn do dùng it, video, but không make làm a cũng được. plan. Nhưng mà phải có một cái Write a plan with phải steps. viết một các cái kế hoạch với các Okay. bước. First,